Alo, con thấy cái này hơi nhỏ. 네, 처음 뵙겠습니다. Lần đầu tiên được gặp quý vị ạ. 네. 제가 좀 어떻게 소개를 어떻게 해야 될지 잘 모르겠습니다만은 Nhiều khi tôi cũng không biết giới thiệu về bản thân của tôi sao nữa. 전준환 목사님께서 여러 차례 여러분들을 뵌 거로 알고 있습니다. Nói chung là cũng nhờ cái sự giới thiệu của mục sư Trần Chu Nam mà tôi cũng có cơ hội được đến đây để được gặp quý vị. 전 목사님하고 관련돼서 제가 좀 저를 소개를 하고 싶습니다. Nên là tôi cũng sẽ cố gắng giới thiệu những cái gì đó liên quan tới ông mục sư John để cho quý vị dễ hiểu ạ. 네. 저는 전준환 목사님을 이렇게 모셨던 부목사로서 그 한 11년 섬겼습니다. Có thể nói là lúc trước thì tôi cũng là một cái mục sư phụ tá cùng với ông mục sư John thì chúng tôi cũng làm việc với nhau hơn 11 năm. 그러고 나서 한 2년 전에 제가 이제 담임 목사로 제가 다른 교회에 청빙을 받아서 갔습니다. Rồi sau đó thì chung là cách đây 20 năm thì tôi cũng đã bắt đầu thành lập hội thánh riêng và tôi đã làm quản nhiệm hội thánh. 여러분들을 이렇게 제가 뵙는 것은 특별한 하나님의 뜻이 좀 있습니다. Bản thân tôi tin rằng cái cuộc gặp gỡ giữa tôi với quý vị ngày hôm nay đều là bởi ý muốn của Đức Chúa Trời. 전 목사님을 제가 모시면서 또 지금까지 한 32년 관계를 하면서 제가 존경스러운 부분이 하나 있습니다. Trong suốt cái quá trình mà tôi làm việc chung với ông mục sư John hơn 20 năm thì tôi có một điểm mà rất là tôn trọng ông mục sư John. 저는 그냥 조용히 이렇게 개교회를 섬기는 그런 목회자 스타일입니다. Tôi thì cái phong cách của tôi thì là làm quản nhiệm nhưng mà kiểu nó rất là điềm đạm mà rất là yên tĩnh chứ không có phải là quá là sôi nổi hay là hoạt bát. 전 목사님은 이렇게 전 세계를 돌아다니면서 이렇게 많은 사람들을 영적으로 일으키는 부흥의 스타일입니다. Nhưng mà cái phong cách của ông mục sư John nó lại hoàn toàn ngược lại. Ông là một người đi khắp thế giới, đi truyền giáo, đi khắp các chương trình bộ linh khác và truyền giáo ở nhiều nơi. 생긴 것도 좀 다르게 생겼지만 스타일도 좀 다릅니다. Nói chung là cùng tin một Chúa nhưng mà cái phong cách của mỗi người chắc có thể là hơi khác nhau. 근데 저는 참 전 목사님을 많이 좀 닮고 싶은 마음이 있었습니다. Nên là tôi cũng rất là hay đặt để lòng mình hướng về ông, cũng luôn luôn nhớ đến ông. 그 참 쉬운 것은 아닌 것 같습니다. 쉬운 것은 아닌 것 같다. Mặc dù những cái điều ông làm thì nó không có hề dễ dàng chút nào. 제가 여기 오게 된 것은 한 2주 전에 제가 한 꿈을 꾼 것 때문입니다. 2주 전에 제가 꿈을 꾼 것 때문에 여기 왔습니다. Cái việc mà tôi đến đây thì nó cũng liên quan đến việc mà tôi đã mơ một giấc mơ cách đây 2 tuần. 꿈속에 제가 전 목사님하고 같이 이렇게 얼굴을 대면하고 있었는데 Ở trong giấc mơ thì lúc đó thì tôi đang đối mặt với lại ông mục sư John. 제가 좀 오래된 외투를 입고 있었고 전 목사님이 새로운 이렇게 코트를 입고 있었습니다. 외투 코트를 제가 낡은 코트를 입고 있었고 제가 전 목사님은 좋은 코트를 입고 있었습니다. Lúc đó thì tôi đang mặc một cái áo khoác ngoài rất là trông hơi cũ kỹ nhưng mà ông mục sư John thì lại mặc một cái áo khoác ngoài nó rất là mới. 전 목사님이 갑자기 제 코트를 벗으라고 Bỗng nhiên ông mục 자신의 sư 코트를 주시겠다고 ông mục sư 말씀하셨습니다. John bỗng nhiên mới nói với tôi là hãy cởi bỏ cái áo khoác ngoài đó ra đi, ông mục sư John sẽ cho một cái áo khoác mới hơn. 제가 괜찮다고 계속 제가 사양을 했는데도 Lúc đó thì tôi cũng từ chối khéo, tôi nói dạ không sao đâu mục sư ạ. 끝까지 제 외투를 벗기시고 전 목사님 외투를 제게 입혀 주셨습니다. Nhưng mà ông mục sư John vẫn liên tục thuyết phục tôi bảo là cứ hãy bỏ cái áo khoác cũ đó đi và đã mặc cho tôi một chiếc áo mới. 그리고 한 2주 있다가 전 목사님이 전화가 온 겁니다. Và cái giấc mơ đó là cách đây 2 tuần trước ấy. Rồi 2 tuần sau bắt đầu ông mục sư John mới gọi cho tôi. 이 베트남 이 집회를 목사님이 인도하셔야 되는데 한 하루를 좀 이렇게 급히 누구한테 맡겨야 되는 상황이라고 문 목사가 좀 와서 도와주면 좋겠다 말씀하셨습니다. Lúc đó thì ông mục sư John mới gọi điện và nói là có một cái buổi kiên an cầu nguyện ở tại Việt Nam nhưng mà 3 ngày thì không biết là ông mục sư John có thể đến và giúp đỡ khoảng 1 ngày giúp tôi được không? 전 1인 집회에 굉장히 어색합니다.
이런 집회 스타일을 제가 좀 어색해합니다. Thật ra giống như lúc nãy tôi nói đó, tôi là một người cũng khá là gọi là điềm tĩnh đó, nên là tôi rất là kiểu như là hơi nhát khi mà tham dự những cái buổi như vậy hoặc là đứng ở trên đây hướng dẫn. 그 좀 망설였어요. Lúc đó thì tôi đã hơi chần chừ một chút. 제 아내가 옆에서 듣고 Thì vợ tôi ngồi kế bên thì cũng nghe được cái nội dung của cái cuộc điện thoại đó. 전 목사님이 코트를 입혀주시지 않았냐. Lúc đó thì vợ tôi mới nói là chẳng phải trong giấc mơ thì ông mục sư John đã mặc cho anh cái áo khoác mới sao? 무슨 뜻이 있으니까 한번 가봐라. Thì anh hãy xem là cái điều đó nó có ý nghĩa gì. 그래서 제가 여기 왔습니다. Và cái ý nghĩa là ngày hôm nay tôi đã đến đây với quý vị. 네. 제가 저희 교회에 그 새로운 가족들을 위한 설교를 최근에 한 적이 있습니다. Tôi đã có lần chuẩn bị một cái bài giảng cho các tín hữu mới đến hội thánh. 그 설교를 가지고 여러분하고 은혜를 나누고 싶습니다. Và tôi cảm thấy là cái bài giảng này họ tiếp nhận rất là được ơn. 한국에 김춘수라고 하는 시인이 있습니다. Ở Hàn Quốc thì có một cái nhà thơ gọi là tên là Kim Chun-su. 이분이 꽃이라고 하는 시를 적었습니다. Và ông này có một cái bài thơ cũng rất là nổi tiếng tên là Hoa. 네, 혹시 꽃이 여기 기록이 되진 않죠? 예, 시가 여기 기록이 되지는 않죠. 그냥 말로만 이렇게. 네, 네. 제가 그냥 읽고 그러면 통역해 주시는 거로 하겠습니다. 제가 그 시를 한번 낭독을 하겠습니다. Bây giờ ông xin phép bà đọc cái bài thơ với tựa đề là Hoa. 전달이 잘 될지 모르겠지만, 네. 내가 그의 이름을 불러 주기 전에는 Trước khi tôi gọi tên người, 그는 다만 하나의 몸짓에 지나지 않았다. người chỉ là một cử chỉ đơn giản. 내가 그의 이름을 불러 주었을 때 Nhưng khi tôi gọi tên người, 그는 나에게로 와서 꽃이 되었다. người đã đến với tôi và trở thành một bông hoa. 내가 그의 이름을 불러준 것처럼 Cũng như tôi đã gọi tên người. 나의 잎빛깔과 향기에 알맞은 누가 나의 이름을 불러다오. Xin ai đó hãy gọi tên tôi, một cái tên phù hợp với màu sắc và hương thơm của tôi. 그에게로 가서 나도 그의 꽃이 되고 싶다. Tôi cũng muốn đến với người và trở thành một bông hoa của người. 우리들은 모두 무엇이 되고 싶다. Chúng ta ai cũng mong mình trở thành một điều gì đó. 너는 나에게 나는 너에게 잊혀지지 않는 하나의 눈짓이 되고 싶다. Em cho anh hoặc là anh cho em và trở thành ánh nhìn không thể nào quên được trong đời của nhau. 이 꽃이라는 시에는 이런 의미가 있습니다. Cái lý do mà tôi đọc cái bài thơ này đều có cái nguyên nhân của nó. 누가 꽃이라는 이름을 불러주지 않으면 Nếu như mà chúng ta không gọi một cái gì đó là một bông hoa, 그냥 들에 있는 많은 풀 중에 하나일 뿐이죠. thì nó chỉ là một trong những cái điều nó hiện hữu ở trước mắt mà mình không có để ý thôi. 근데 그에게 이름을 붙여줄 때 Nhưng mà khi mình đặt tên nó hay là mình gọi nó là một bông hoa, 그는 꽃이라는 빛깔과 향기에 걸맞는 가치를 갖게 된다는 거예요. thì mình sẽ thấy rằng nó sẽ mang cái giá trị riêng của nó, mang màu sắc và hương thơm riêng của nó. 또 하나의 의미가 그와 관계 속에서 맺어진다는 Và 겁니다. đặc biệt là giữa chúng ta với nó có một cái mối liên hệ nhất định với nhau. 하나님과 우리의 관계도 그렇습니다. Và chúng ta cũng biết Đức Chúa Trời cũng đã kêu gọi chúng ta. 하나님이 우리 이름을 불러주지 않으면 Nhưng mà nếu như Ngài không gọi chúng ta, 우리는 세상의 수억의 사람 중에 한 사람일 뿐입니다. thì chúng ta chỉ là một trong số nhiều tỷ người trên thế giới này thôi. 근데 그 하나님이 나를 지목하시고 나의 이름을 불러줄 때 Nhưng mà rõ ràng Ngài đã tìm đến và đã gọi đích danh chúng ta. 나는 세상에 하나님 앞에 나의 빛깔과 향기에 맞는 가치 가진 존재가 되는 Thì có nghĩa 것입니다. là chúng ta trở thành một sự tồn tại có giá trị, có màu sắc, có hương thơm riêng của chính mình trước mặt Chúa. 오늘은 우리 사람이 얼마나 가치가 있는지 Chúng ta phải biết rằng là cái giá trị của con người mình rất là lớn. 그것을 하나님과 관계 속에서 좀 여러분과 나누고 싶습니다. Quan trọng là giá trị đó nằm ở trong mối liên hệ với Đức Chúa Trời, và tôi muốn chia sẻ điều này với quý vị. 사람이 태어나기 전에 시대를 태초라고 합니다. Tôi gọi cái khoảng thời gian trước khi con người được tạo dựng nên là thời sáng thế. 태초에 아무것도 없었어요. Và thời đó thì chưa có bất kỳ điều gì cả. 근데 하나님께서 태초에 세상을 창조하십니다. Vậy thì ngay ban đầu Đức Chúa Trời đã dựng nên trời đất. 그리고 마지막에 사람을 지으셨어요.
Và cuối cùng thì Ngài dựng nên con người. 하나님께서 그 사람을 지은 성경의 구절이 창세기 1장 26절에서 28절에 나옵니다. Sáng thế ký đoạn 1 câu 26 đến 28 ạ. Xin nhờ máy chiếu ạ. 성경을 한번 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc Kinh Thánh. Sáng thế ký đoạn 1 câu 26 28. 네, 읽어 주시면. Đức Chúa Trời phán rằng: chúng ta hãy làm nên loài người như hình ta và theo tượng ta, đặng quản trị loài cá biển, loài chim trời, loài súc vật, loài côn trùng bò trên mặt đất và khắp cả đất. Đức Chúa Trời dựng nên loài người như hình Ngài. Ngài dựng nên loài người giống như hình Đức Chúa Trời. Ngài dựng nên người nam cùng người nữ. Đức Chúa Trời ban phước cho loài người và phán rằng: hãy sanh sản thêm nhiều, làm cho đầy dãy đất, hãy làm cho đất phục tùng. Hãy quản trị loài cá dưới biển, loài chim trên trời, cùng các vật sống hành động trên mặt đất. 그 학교에서는 세상이 이 큰 폭발 빅뱅론과 지라노에 의해서 사람이 태어났다고 가르칩니다. Như chúng ta đã biết thì ở trong cái môi trường trường học á, thì trường dạy chúng ta là vũ trụ được tạo nên bởi một vụ nổ Big Bang và con người á, thì được dựng nên bởi thuyết tiến hóa. 그 빅뱅론과 진화론을 따르면은 사람의 가치가 나타나지 않습니다. Nhưng mình thấy rằng nếu như cái giả thuyết này là thật thì con người mình hoàn toàn không có giá trị. 가스들이 폭발해서 아주 작은 미생물이 이제 만들어지고 그것이 진화해서 결국은 사람이 됐다는 겁니다. Không có giá trị là bởi vì sao? Bởi vì thông qua cái vụ nổ rồi từ một cái tế bào nhỏ nhất, đơn bào nhỏ nhất rồi tiến hóa qua hàng triệu năm để trở thành một con người. Và điều này nó không có ý nghĩa. 그 사람에 대하여서 어떤 이름과 그 빛깔과 그 향기에 대하여 누가 말해주거나 불러주질 않습니다. Không có ý nghĩa là bởi vì sao? Bởi vì chẳng có một đấng tạo hóa nào gọi đích danh tên chúng ta cả. Và chúng ta cũng không có một giá trị hay là màu sắc riêng của chính mình. 사람은 수많은 동물 중에 하나일 뿐입니다. Vậy thì con người chỉ là một trong các loài động vật nhưng mà chỉ là cao cấp hơn một chút thôi. 근데 오늘 성경을 보니까 Nhưng mà khi mà chúng ta xem ở trong Kinh Thánh, 하나님께서 사람을 만들 때 khi Đức Chúa Trời Ngài tạo dựng nên con người, 하나님의 형상과 모양을 따라서 Ngài dựng nên chúng ta theo hình Ngài và theo tượng Ngài. 사람을 지으시고 Tạo dựng nên con người như vậy. 그 사람으로 모든 것을 다스리고 정복하게 하셨습니다. Và Ngài giao cho con người một cái đặc quyền đó là hãy quản trị đất. 사람은 창조될 때부터 하나님께서 독특한 가치와 목적을 갖고 지었다는 뜻이에요. Vậy thì Kinh Thánh thì nói ngược lại, ngay từ ban đầu khi mà Ngài dựng nên con người thì Ngài đã dựng nên con người rất là có giá 하나님의 trị, là một 형상을 bản thể đặc biệt, 하나님의 형상을 담고 mang lấy hình ảnh của Đức Chúa Trời. 하나님이 창조하신 모든 세상을 하나님이 다스리는 걸 대신하는 바로 대리 통치자로 사람을 지었다는 거예요. Vậy thì con người là một loài có phẩm giá, có giá trị cao quý nhất giữa muôn loài, bởi vì đang ở dưới cái sự cai trị của Đức Chúa Trời. 창조주 하나님이 우리를 하나님의 형상으로 만드셔서 모든 만물을 다스리겠다는 아주 독특한 가치가 사람에게 있는 겁니다. Bởi vì con người rất khác biệt, được tạo dựng nên bởi Ngài và có một đặc quyền là quản trị mọi loài. 사람은 동물과 식물 어느 것과 비교할 수 없는 독특한 하나님의 가치 있는 존재를 지으셨어요. Vậy thì tóm lại con người là một tạo vật rất đặc biệt, không thể nào mà so sánh với các loài động vật khác hay là các loài cây cỏ khác được. 진화론은 이걸 설명할 수가 없습니다. Vậy thì thuyết tiến hóa không thể giải thích được điều này. 우리 한국 속담에 이런 말이 있습니다. Ở trong gọi là cái giao tục ngữ của Hàn Quốc thì có một câu như vậy: 개하고는 절대로 싸우지를 마라. đừng có cãi nhau với con chó. 개랑 싸워서 지면 개보다 못한 놈이 되고 Nếu như mà thua con chó thì người ta sẽ chửi mình là thua cả một con chó. 개하고 싸워서 비기면 개 같은 놈이 되고 Nếu mà mình cãi nhau với nó mà mình hòa thì mình cũng giống như con chó. 개하고 싸워서 이기면 개보다 더한 놈이 된다는 거예요. Rồi nếu mà mình thắng nó thì cái thằng này còn hơn cả con chó. 그 사람은 어떤 개나 동물들과 이렇게 하는 그런 가치가 아니라는 뜻입니다. Nên là mình thấy là mình không có thể nào mà so sánh mình với các loài động vật khác được. 사람이 다른 동물과 얼마나 독특한 가치가 있는지 성경은 또 소개를 하는 게 있습니다. Kinh Thánh vẫn miêu tả rất là rõ ràng là con người đặc biệt như thế nào. 창세기 2장 19절 말씀을 한번 같이 또 보겠습니다. Sáng thế ký đoạn 2 câu 19 ạ. 2장 19절. 네, 창세기 2장 19절. 네.
바로 밑에. 예. Và Đức Chúa Trời lấy đất nắng lên các loài thú đồng, các loài chim trời, rồi dẫn đến trước mặt Adam đặng thử xem người đặt tên cho chúng nó làm sao. Hầu cho tên nào Adam đặt cho mỗi vật sống đều thành tên riêng cho nó. 하나님이 동물들을 흙으로 만드셨대요. Đức Chúa Trời Ngài lấy 개나, đất nắng lên các loài thú đồng. 네, 개나 고양이나 코끼리나 모든 동물들을 하나님이 사람처럼 흙으로 만드셨어요. Vậy thì nắng lên con thỏ, con voi hay là những con khác đều là nắng lên bằng đất. Thì con người cũng giống vậy, đều được nắng lên bằng đất. 그리고 하나님이 그 동물들을 그 사람 첫 사람 아담 앞으로 이끌어 오셨습니다. Rồi Ngài dẫn những con vật này đến trước mặt Adam là người đầu tiên. 그 아담으로 하여금 이름을 짓게 만들었다는 거예요. Và Ngài cho phép Adam đặt tên cho chúng. 아담이 각 동물의 성향과 빛깔과 향기에 맞는 이름을 지어준 거예요. Để có nghĩa là tùy theo những cái đặc trưng của mỗi loài, tùy theo cái đặc tính của nó mà Adam sẽ đặt tên cho từng loài. 너는 다람쥐, Ví dụ như cái này là 너는 chó, 코끼리, cái này là con voi, 너는 강아지. con này là con chó. 아담이 부르는 게 그의 이름이 되었습니다. Vậy thì tùy theo mỗi loài mà Adam đã đặt tên. 그렇기 때문에 사람이 모든 동물의 이름을 지어서 불러주는 바로 그런 만물의 영장으로서의 존재 가치가 있다는 뜻입니다. Vậy thì bắt đầu mình thấy là cái địa vị của con người là lên một tầm cao mới, có nghĩa là cao hơn các mọi loài mà Ngài đã tạo nên và có đặc quyền quản trị nó và đặt tên cho nó. 그래서 사람은 그 어떤 동물보다 하나님이 존재의 가치가 아주 뛰어난 존재라는 뜻입니다. Vậy thì điều này cho thấy được rằng là cái giá trị của Adam nó được đặt lên cao hơn trên tất cả mọi loài. 사람이 모든 만물에 이름을 붙여주고 의미를 붙여주는 바로 하나님의 대리 통치자입니다. Con người giống như là đại diện của Đức Chúa Trời để đặt tên, để gán cho nó một cái tên, một cái giá trị. 사람이 다른 동물하고 다른 면이 또 하나 있습니다. Và một điểm khác biệt giữa con người và động vật nữa là 사람의 육체는 다른 동물하고 똑같이 흙으로 지으셨어요. dĩ nhiên về mặt bản thể, con người và các loài động vật khác đều được tạo nên bằng đất. 근데 사람을 지으시고 나서 하나님께서 그 코에 생기를 불어넣으십니다. Nhưng mà không dừng lại tại đó, sau đó thì Ngài lại hà sinh khí vào lỗ mũi. 창세기 2장 7절 8절 말씀에 그렇게 기록되어 Và Sáng Thế 있습니다. Ký đoạn 2 câu 7 câu 8 ghi lại như vậy. Giê-hô-va Đức Chúa Trời bèn lấy bụi đất nắng lên hình người, hà sanh khí vào lỗ mũi thì người trở nên một loài sinh linh. Đoạn Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời lập một vườn Ê-đen về hướng đông và đặt tên người mà Ngài vừa dựng nên ở đó. 여기 말씀 보면 사람도 동물처럼 흙으로 육체가 지어졌다는 Ở 것을 đây mình thấy 말씀하고 là Đức 있습니다. Chúa Trời cũng tạo dựng nên con người bằng bụi đất. 동물과 다른 부분은 하나님이 사람의 그 코에다가 생기를 하나님의 영을 부어 넣어 주셨어요. Nhưng cái phần khác duy nhất ở đây đó là Ngài hà sinh khí vào lỗ mũi con người. 사람은 육체로는 자연과 이렇게 통하는 관계로 살지만 Vậy thì khi xét về mặt thuộc thể, về bản chất á, thì con người cũng giống như là một loài sống ở trong xã hội ha. 영으로는 유일하게 하나님과 소통하는 관계 속에 사는 존재를 지어졌어요. Nhưng mà xét về mặt thuộc linh thì đây là phần duy nhất để tương giao với Đức Chúa Trời, là đấng tạo hóa. 사람은 누구랑 관계하고 교제하는지 따라 수준이 달라지는 겁니다. Vậy thì mình để ý là khi con người mình giao thiệp với ai, mình có mối liên hệ với ai, thì điều đó nó gắn cho mình một cái giá trị nhất định. 사람이 뭐 아주 사회적으로 성공한 그런 어떤 대통령이나 또는 총리나 아니면 장관하고 친구가 됐다는 거는 그 사람의 수준이 그 정도 된다는 뜻이에요. Giống như ở trong thế gian mình thấy khi mà người này có mối liên hệ với ví dụ như là tổng thống hay là chủ tịch nước hay là những người có quyền lực trong xã hội thì mình thấy là cái địa vị nó mình cũng tăng lên một bậc. 친구를 보면 사람을 알 수가 있습니다. Người ta có câu là nhìn bạn là biết người đó như thế nào. 맞습니까? Phải không ạ? 우리는 하나님과 교제하는 최고의 존재로 지음을 받았어요. Nếu như vậy thì xét lại với đời sống của chúng ta cũng là một tạo vật đặc biệt được dựng nên bởi đấng tạo hóa. 세상의 그 어떤 사람보다 하나님과 비교할 수 있겠습니까? Không ai có thể đủ quyền lực hay địa vị mà có thể so sánh với Đức Chúa Trời của chúng ta được. 천민지 만물을 창조하신 하나님과 우리가 관계하는 그런 정말 뛰어난 존재로 하나님 우리를 지으셨다는 거예요. Chúng ta phải biết rằng mình là một tạo vật rất đặc biệt, chúng ta có mối liên hệ với một đấng tạo hóa, là đấng đã tạo nên vạn vật trên thế gian này. 우리 역사, 우리 대한민국 역사 속에 세종대왕이라고 하는
우리 한글을 만드신 임금이 있습니다. Ở trong lịch sử của Hàn Quốc thì có một cái vị vua rất nổi tiếng tên là vua Sejong, cũng là người đã tạo nên cái bảng chữ cái của tiếng Hàn Quốc. 그 세종대왕 시대 때에 장영실이라고 하는 장관이 있었습니다. 장영실이라는 장관. Có một người tên là Chang Yong-sil, vốn là một người có cái chức vị rất là thấp thôi, cũng giống như là một nô lệ. 이 사람은 원래 아주 천한 일을 하는 천민 출신의 사람입니다. Người này xuất thân giống như là một nông dân bình thường thôi, làm những công việc rất bình thường như bao người. 근데 이 기계를 잘 만지는 기술이 있었어요. Nhưng mà ông này lại có cái tài là làm nên những cái vật dụng á, những cái vật phẩm trong nhà rất là tốt, kỹ thuật rất cao. 그 장영실이 기계를 잘 만진다는 소문이 저 왕궁에까지 들린 거예요. Và cái tin đồn là ông này có kỹ thuật tốt á, đã truyền đến tai của nhà vua. 그리고 임금이 그를 왕궁으로 불렀습니다. Và thế nên là ông vua Sejong này đã gọi người này vào trong hoàng cung. 그는 아주 가장 낮은 신분으로서 다른 사람의 종처럼 그렇게 살던 사람인데 Vốn là một người bị coi giống như là một nô lệ và sống một đời sống rất là thường dân. 그 임금이 그렇게 불러가지고 그의 기술을 인정하니까 Nhưng mà bởi vì vị vua đã gọi ông vào trong cung và đã công nhận cái kỹ thuật của ông, 그 천민 가장 낮은 신분을 벗고 nên là ông đã cởi bỏ được cái gọi là cái địa vị thấp hèn của mình. 그 시대 최고의 장관 중에 한 사람이 됩니다. Và đã trở thành một cái người mà được vua rất là trọng dụng và có vị trí cao ở trong cung. 누구와 관계하는지 그의 인생이 달라지는 겁니다. Và thì điều này nó vẫn quyết định là khi chúng ta ở cùng với ai, có mối liên hệ với ai thì điều đó nó quyết định giá trị của mình. 여러분이나 여러분의 자녀들이 탁월한 인생을 살기를 원한다면 Nếu chúng ta muốn sống một đời, chúng ta và con cái của mình muốn sống một đời sống hanh thông thịnh vượng, 최고의 사람과 관계하는 길을 열어야 돼요. thì chúng ta cũng phải chơi với những người có cái tầm y như vậy. 최고의 관계가 맺어지기만 하면 우리는 최고의 인생을 살 수 있습니다. Mình thấy khi mà mình đã kết giao được với một người có địa vị cao hơn, tốt hơn, thì mình thấy là đời sống của mình sẽ bắt đầu thay đổi từ đó. 그분이 하나님이십니다. Và trong số đó thì chính là Đức Chúa Trời của chúng ta. 하나님만 만나면 Chỉ cần gặp gỡ Đức Chúa Trời thôi, 여러분의 자녀들은 세상의 최고의 인생이 되는 겁니다. thì chúng ta và con cái chúng ta, gia đình chúng ta sẽ trở nên một người có giá trị cao hơn. 하나님께서 세상을 지으시고 사람을 지으시고 에덴 동산을 지으셨어요. Vậy thì Đức Chúa Trời Ngài tạo dựng, trước khi tạo dựng con người thì Ngài đã tạo dựng nên hoàn thành cái vườn Eden. 하나님께서 사람을 지으시고 에덴 동산에서 살게 하셨다고 하는 거예요. Vậy thì có nghĩa là Ngài muốn cho con người được sinh sống ở trong vườn Eden mà Ngài đã dựng nên. 에덴 동산은 모든 것들이 다 구비되어진 바로 파라다이스 천국을 상징하는 곳입니다. Chúng ta có thể nói Eden giống như là hình bóng của thiên đàng, vậy là nơi có tất cả mọi thứ nhu cầu cho con người. 그 하나님께서 에덴 동산의 사람에게 모든 것을 다 임의로 다스리고 임의로 다 먹을 수 있도록 하셨지만 하나님이 선악과를 알게 한 나무 실과는 먹지 말라 그렇게 말씀합니다. Ngài dựng nên tất cả mọi loài, mọi thứ trái cây, chỉ có thứ duy nhất không được đụng đến là cây biết điều thiện và điều ác. 선악과는 하나님과 사람 사이의 관계를 설정하는 하나의 상징물입니다. Và cái cây này nó đại diện cho cái mối liên hệ giữa con người với Đức Chúa Trời. 하나님을 하나님으로 항상 인정하고 그 관계를 내가 의지하면서 믿으면서 살겠다 하는 것을 선악과를 통해서 하나님이 계약을 언약을 맺으신 겁니다. Đây giống như là một cái lời hứa hay là cái giao ước giữa Đức Chúa Trời với con người. 선악과를 먹지 않고 계속 하나님과 내가 관계 속에서 내가 항상 산다면 나는 계속 에덴 동산의 최고 인생을 살게 돼 있어요. Vậy thì cái giao ước ở đây là nếu như con vẫn giữ đúng cái lời hứa với ta, con không ăn trái này thì con sẽ sống được một đời sống gọi là vui thỏa và hạnh phúc nhất ở trong vườn Eden. 만약 그러나 하나님과 관계를 스스로 거절하고 Nhưng mà nếu tự con muốn từ chối mối liên hệ với ta, 하나님 관계 없이 살기로 작정을 하면 nếu con muốn cắt đứt đi mối liên hệ với ta, 그는 에덴 동산의 삶을 더 이상 살 수가 없게 된다는 거예요. thì điều đó đồng nghĩa với việc con không thể sống ở một cuộc sống tốt nhất ở trong vườn Eden được. 우리의 인생의 최고는 하나님과 계속 관계에 속에 있는 거예요. Vậy thì kết luận rằng chúng ta chỉ có thể sống một đời sống vui thỏa nhất, hạnh phúc nhất khi chúng ta ở trong mối liên hệ với Chúa mà thôi. 저기 이탈리아 로마에 가면 그 로마 대성당이 있습니다. Khi mà đi đến Roma thì chúng ta sẽ thấy có rất là nhiều cái nhà thờ lớn. 그 로마 대성당 바로 옆에 시스타 성당이라고 있습니다.
시스타 성당. 네. Sistan. Ở đó thì có một cái nhà thờ tên là Sistan. 네, 이 성당이 유명한 것은 최고의 미술가인 미켈란젤로가 천지 창조의 모든 그 그림을 천정에다가 그린 겁니다. Thì có một cái bức họa rất là nổi tiếng của nhà thơ của một họa sĩ là Michelangelo. Thì là cái bức ảnh đó vẽ là hình con người với Chúa Trời. 그 미켈란젤로가 사람을 지은 것을 아주 독특하게 그림을 그렸어요. Vậy thì ở trong cái bức họa này á, thì ông này vẽ con người rất là đặc biệt. 혹시 그 그림이 여기 보여줄 수는 준비가 안 됐을까요? 제가 설명으로. 네. 네, 오케이, 네. 그랬군요. 제가 설명을 한번 해보겠습니다. Thế là giờ ông sẽ giải thích, bởi vì không có báo trước nên là không có gửi hình cho máy chiếu được. 하나님이 사람을 지으신 거를 미켈란젤로가 어떻게 그렸는가 하면요. 하나님과 사람이 이렇게 손을 이렇게 해보세요. 이렇게 그렸어요. Vậy thì cái hình ảnh đó là một bên là con người, một bên là vẽ tượng trưng cho Đức Chúa Trời và hai cái tay hướng về nhau như vậy. 하나님과 사람이 서로 터치하는 속에 살아가는 존재라고 하는 뜻을 표현한 거예요. Vậy thì ông này bảo là cái ý nghĩa của hai cái chạm tay có nghĩa là con người sống phải có mối liên hệ với Chúa. 근데 그 관계가 스스로가 거부하거나 그 관계를 하지 않는다면 사람은 하나님으로부터 존귀한 가치를 상실한다는 거예요. Và cái bức vẽ nó cũng thể hiện rằng nếu như con người không từ chối, không phản bội Chúa thì vẫn luôn ở trong mối liên hệ tốt với Ngài. 꽃마다 다 색깔과 빛깔과 향기가 다 다르지 않습니까? Mình thấy là mỗi bông hoa thì nó sẽ có cái màu sắc riêng, có hình dáng riêng và có cái mùi hương riêng nữa. 사람들도 다 생긴 모양이 다르고 또 가진 달란트가 다르고 또 개성과 특기가 다 다릅니다. Vậy con người cũng vậy, cái hình ảnh của con người bề ngoài cũng khác nhau, cái tài năng cũng khác nhau. 꽃은 저마다 향기가 있고 저마다 아름다운 모양이 있어요. Mỗi hoa thì có hoa thì rất thơm, có hoa thì trông rất đẹp. 그런데 꽃이 뿌리에서 탁 끊어지면요. Nhưng mà nếu như chúng ta dùng kéo và chúng ta cắt nó ra khỏi cái cây của nó, 냄새가 다 똑같아집니다. 냄새가 다 똑같아져요. thì cái mùi nó đều là sẽ giống nhau. 장미꽃, 국화꽃 이런 향기들이 다 다른데 Rõ ràng là ban đầu cái mùi hương của nó trên mỗi cây đều là khác nhau, giữa hoa hồng hay là hoa huệ đều khác nhau. 뿌리로부터 딱 단절이 되면 Nhưng mà khi chúng ta nó cắt khỏi cái 썩은 bông nó khỏi 냄새 cái cây 다 썩은 냄새가 납니다. thì tất cả các loài hoa đó đều có chung một mùi, đó là mùi héo và mùi bị hư. 사람도 그렇습니다. Vậy tôi nghĩ rằng con người cũng thế. 우리가 하나님과 관계 속에 있으면 저마다 빛깔과 향기가 납니다. Khi mà chúng ta vẫn còn ở trong mối liên hệ với Chúa thì chúng ta vẫn giữ được bản sắc của mình, màu sắc của mình và cái mùi hương của chính mình. 근데 하나님 관계가 끊어지면 우리 다 똑같은 썩은 냄새가 나는 존재일 Nhưng mà nếu như 뿐입니다. chúng ta đã cắt đứt khỏi Chúa rồi thì chỉ có một cái mùi thôi, là mùi hương mất thôi. 하나님과 관계 속에 있으면 Nếu chúng ta ở trong mối liên hệ với Đức Chúa Trời, 하나님 우리 이름을 불러주시고 nếu Đức Chúa Trời Ngài vẫn gọi tên chúng ta, 세상에 어떤 사명을 가지고 사는지를 알고 살아갑니다. thì mình sẽ biết là mình có giá trị như thế nào, mình có sứ mạng như thế nào để sống trên đất này. 그러나 하나님과 관계가 끊어지면은 Nhưng khi đã cắt đứt khỏi mối liên hệ với Ngài rồi, 인생의 좌표를 잃어버려요. con người mình sẽ đánh mất đi tất cả. 어떻게 살아야 될 이유를 모르는 Mình 거예요. không biết lý do mình phải sống là gì. 그 동물처럼 그냥 살아갑니다. Mình chỉ sống ngày qua ngày giống như các loài động vật khác mà thôi. 사람은 육체만 가진 존재가 아니에요. Nhưng mà mình phải biết rằng con người không chỉ có thuộc thể. 육체를 위해서 좋은 걸 먹여주고 마셔주는 것으로 충분하지 않습니다. Con người mình không thể nào thỏa mãn với những cái nhu cầu vật chất ở bên ngoài được. 영적으로 하나님과 충분한 은혜 속에 관계가 맺어져야 돼요. Bởi vì chúng ta là một sự tồn tại thuộc linh, chúng ta cũng cần cái sự cung ứng với thuộc linh chúng ta mới có thể thỏa mãn được. 하나님과 은혜를 받은 사람은 Chúng ta phải nhận lấy ân điển của Chúa. 세상에서 가장 맛있는 것, 가장 좋은 옷을 입어도 그것보다 비교할 수 없는 기쁨이 거기에 있는 거예요. Mình thấy là một người mà nhận lấy đầy ân điển của Chúa thì không thể nào mà so sánh cái ân điển của Chúa với những cái đồ ăn ngon, với những cái đồ mà mình vui thích được. 성경에 가장 잘 먹고 잘 살았던 왕이 솔로몬 왕이라고 소개하고 있습니다. Tôi muốn giới thiệu về một vị vua rất là nổi tiếng và rất là giàu có là vua Solomon. 솔로몬이 자기 인생을 살았던 이야기를 성경이 기록하고 있어요. Kinh Thánh ghi lại rất rõ cuộc đời của ông. 전도서 2장 10절 11절 말씀을 같이 한번 보겠습니다. Chúng ta xem ở trong Truyền Đạo đoạn 2 câu 10 câu 11.
Ta chẳng từ điều gì mắt mình ước ao, cũng chẳng cấm điều gì lòng mình ưa thích. Vì lòng ta vui vẻ vì mọi công lao của ta, và đó là phần ta đã được trong mọi công lao ta. Đoạn ta xem xét cái công việc tay mình đã làm, và sự lao khổ mình đã chịu để làm nó. Kìa, mọi điều đó là sự hư không và theo luồng gió thổi, chẳng có ích lợi gì dưới ánh mặt trời. 솔로몬은 자기 눈이 원하는 것과 마음에 원하는 것을 다 해보고 가져봤다 그랬습니다. Ở đây ông miêu tả rằng là ông có tất cả những điều gì mắt mình muốn và lòng mình ưa thích. 그는 육신을 위해서 술을 즐기고 사업을 크게 하고 Ông có thể tận hưởng mọi thú vui, những khoái lạc của thế gian, nào là rượu, nào là con người. 집터를 짓고 과수원을 만들었습니다. Rồi ông xây dựng những công trình lớn, ông trồng những vườn nho. 소와 양떼의 수를 많게도 하였습니다. Cũng là người có rất nhiều bò và chiên. 은과 군과 많은 왕들이 가진 보석으로 그는 충분히 채웠습니다. Là một người có rất nhiều vàng bạc châu báu. 노래하는 남녀들과 처첩들을 1000명이나 두었어요. Người hầu cũng nhiều, rồi các người vợ của ông cũng nhiều. 40년의 왕을 살면서 그는 세상의 어떤 왕보다 최고의 영화를 누리며 살았어요. Trong suốt cái thời gian mà ông làm vua thì ông là một vị vua gọi là có thể nói là nổi bật nhất, không ai sánh được với ông. 자기 눈이 원하는 마음에 즐거워하는 모든 것을 하고 나서 마지막 인생의 그 끝에 그가 이렇게 말한 겁니다. Rõ ràng là ông là một người đã tận hưởng tất cả mọi điều mà mắt ông muốn và lòng ông ưa muốn, nhưng mà cái kết luận của ông đưa ra là 모든 것이 다 헛되어 바람을 잡는 것과 같다 그랬어요. Kìa, 모든 mọi 것이 điều đó 헛되어. là sự hư không theo luồng gió thổi, tất cả đều chẳng có lợi ích gì hết dưới ánh mặt trời. 수많은 것을 다 가져보고 누려봤지만 결국은 아무것도 아니더라는 겁니다. Có tất cả mọi thứ, đã tận hưởng được tất cả mọi thứ, nhưng kết cục là nó không là gì cả, là hư không. 왜 그랬을까요? Tại sao lại như vậy ạ? 사람은 영적으로 하나님과 관계 없이 사는 것은 다 허무한 거예요. Bởi vì lúc nãy tôi đã nói rồi, có người không phải là một sự tồn tại thuộc thể mà thôi, có người là sự tồn tại thuộc linh, và chúng ta cũng cần được thỏa mãn về mặt thuộc linh. 그가 전도서 마지막 장에 자기 인생 마지막에 모든 것을 살고 나서 자기가 깨달은 것을 기록했습니다. Và đặc biệt là ở câu cuối cùng của sách truyền đạo, mình thấy rằng đây là cái lời mà ông ghi lại: vì Đức Chúa Trời sẽ xem xét cái công việc đến nỗi kính nhiệm hơn hết, hoặc thiện ác cũng vậy, khá kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các điều răn của Ngài, ấy là trọn phận sự của ngươi. 사람의 본분은 하나님을 경외하고 그 명령을 지키는 것이더라 그랬습니다. Khá kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các điều răn của Ngài. 그게 지난 것은 다 헛되고 무익한 거라는 겁니다. Bởi vì sao? Bởi vì đây là lời khuyên của một người đã từng trải nghiệm mọi thứ và kết luận rằng mọi thứ chỉ là hư không. 하나님을 경외한다는 게 무엇입니까? 하나님을 가까이 하는 것입니다. Với cái sự kính sợ Chúa, đến gần với Ngài là gì đây ạ? 하나님 말씀을 지킨다는 것은 하나님과 말씀의 관계 속에서 계속 산다는 뜻입니다. Điều này nó có ý nghĩa rằng là chúng ta ở trong mối liên hệ với Ngài. 사람의 가치와 의미는 하나님을 경외하고 하나님의 말씀을 지키며 사는 데 있습니다. Ở đây ghi rằng là phận sự của mình, bổn phận của mình là kính sợ và giữ các điều răn của Ngài. 근데 안타깝게도 첫 사람 아담은 하나님과 관계하는 것을 거절합니다. Nhưng mà một điều thật đáng tiếc đó là con người đầu tiên là Adam đã từ chối đi mối liên hệ với Đức Chúa Trời. 하나님이 검하신 선악과를 따 먹음으로 하나님과 관계없는 삶을 살기로 결정했습니다. Bởi vì Adam đã quyết định ăn trái cấm và đã cắt đứt đi mối liên hệ giữa ông với Đức Chúa Trời rồi. 이걸 우리는 죄라고 합니다. Và chúng ta gọi điều đó là tội lỗi. 죄는 무슨 도둑질이나 살인이나 이런 것들보다도 Tội lỗi không chỉ đơn giản là các hành vi đạo đức mà thôi. 하나님과 관계하지 않고 스스로 살기로 결정하는 것입니다. Nhưng mà tội lỗi là chúng ta muốn từ chối Đức Chúa Trời và muốn sống theo ý của mình, thì điều đó là tội. 그 우리가 성경을 잘 알다시피 Giống như chúng ta đã biết ở trong Kinh Thánh, 이 뱀으로 가장한 사탄이 나타났지 않습니까? ở trong Kinh Thánh thì con rắn nó đến, nó dụ dỗ, nó tượng trưng, nó đại diện cho Satan. 그 첫사람 아담과 하와에게 이렇게 유혹을 했지 Nó 않습니까? đến, nó cám dỗ Adam và Eva. 선악과를 먹어도 죽지 않는다. Nó bảo là ăn đi sẽ không chết đâu. 네가 눈이 밝아지고 Nhưng mà mắt sẽ mở ra, 네가 하나님이 되는 거야. sẽ trở nên giống Đức Chúa Trời. 하나님을 의존해서 살지 마. Đừng sống dưới cái sự cai trị của Đức Chúa Trời nữa. 네가 하나님 돼. Tự chính ngươi trở thành Đức Chúa Trời được. 하나님이 된다는 것은 무슨 뜻인가 하면요.
사람이 자기의 선과 악의 기준을 정하고 그렇게 살아간다는 뜻입니다. Vậy thì cái điểm mấu chốt ở đây là con người muốn trở thành Đức Chúa Trời. Có nghĩa là con người muốn tự định đoạt việc nào là thiện, việc nào là ác. 하나님이 정하신 선과 악의 기준을 따라서 살아야 되는데 Đáng lẽ chúng ta phải sống theo tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời. Ngài đặt điều gì là thiện thì là thiện, Ngài đặt điều gì là ác thì là ác. 그런 걸 인정하지 않고 Nhưng mà con người mình không muốn công nhận điều đó. 사람이 임의로 세운 선과 악의 법을 정하고 그걸 따라서 세상을 다스리며 살겠다는 것이 죄입니다. Nhưng mà con người lại muốn tự mình quyết định thiện ác và sống theo ý của mình và cai trị thế gian thì điều đó là tội lỗi. 그 결국 선악과를 다 먹고 나서 어떻게 Và 했습니까? quý vị thấy được sau khi mà Adam và Eva ăn trái cấm rồi, hậu quả là 하나님이 그 아담과 하와를 에덴 동산에서 쫓아냈습니다. họ bị đuổi ra khỏi vườn Eden. 하나님과 관계가 끊어지면 지옥입니다. Và khi đánh mất đi mối liên hệ với Chúa thì kết cục là địa ngục. 에덴 동산의 축복은 더 이상 나타나지 않습니다. Và đồng thời là cái sự chúc phước ở trong vườn Eden sẽ không đến với họ nữa. 자, 그것을 이사야서 59장 1절 2절에서 사람이 선악과를 따먹고 죄를 지은 상태에 대한 말씀을 이렇게 설명합니다. Ở trong Ê-sai đoạn 59 câu 1 câu 2. Này, tay Đức Giê-hô-va chẳng trở nên ngắn mà không cứu được, tai Ngài cũng chẳng nặng nề mà không nghe được đâu. Nhưng ấy là sự gian ác các ngươi làm xa cách mình với Đức Chúa Trời, và tội lỗi các ngươi đã che khuất mặt Ngài khỏi các ngươi, đến nỗi Ngài cũng không nghe các ngươi nữa. 하나님은 여전히 우리를 향하여 손을 뻗어서 우리와 관계하기 원하지만 Đức Chúa Trời Ngài vẫn hướng cánh tay của Ngài về chúng ta và Ngài vẫn muốn có một mối liên hệ với chúng ta. 우리가 하나님과 관계하기를 거절하고 죄를 지은 상태가 있으면 Nhưng mà nếu chúng ta từ chối nó và chúng ta muốn ở trong cái trạng thái tội lỗi 아무리 우리가 기도해도 thì cho dù chúng ta cầu nguyện nhiều đến như thế nào 하나님께 응답이 되지 않습니다. thì Ngài cũng sẽ không lắng nghe và cũng không đáp lời chúng ta. 우리 죄악이 하나님과 우리 사이를 막았기 때문입니다. Tội lỗi chính là một điều đã ngăn cách mối liên hệ của chúng ta với Chúa. 우리 죄가 하나님의 얼굴을 가리워 하나님이 듣지 않으시게 하는 겁니다. Tội lỗi đã che chúng ta khỏi mặt của Ngài, chúng ta không nhìn thấy Ngài. 이 죄의 문제가 우리 인생을 불행하게 만드는 겁니다. Và tội lỗi chính là điều mà khiến cho đời sống của chúng ta trở nên bất hạnh hơn. 우리 인생을 다시 복된 삶, 에덴 동산의 삶을 회복하는 길은 무엇일까요? Vậy thì cái con đường duy nhất để chúng ta trở về với Chúa là gì ạ? 이 죄의 문제를 해결해야 되는 겁니다. Đó là giải quyết được vấn đề tội lỗi. 하나님과 관계를 다시 회복하는 길이 열려야 합니다. Ngài đã mở một con đường để mối liên hệ của chúng ta với Ngài được phục hồi. 하나님과 관계를 회복하기 위해서는 Để phục hồi được mối liên hệ với Ngài, 하나님과 우리 사이의 죄의 문제를 해결해야만 합니다. Ngài đã đưa ra một kế hoạch để giải quyết vấn đề tội lỗi của chúng 그럼 ta. 다시 우리는 에덴 동산의 삶을 회복할 수 있습니다. Và khi tội lỗi được giải quyết rồi thì chúng ta sẽ được vui thỏa lại giống như một đời sống ở trong vườn Eden. 예수님은 그 일을 위해서 오셨습니다. Vì lý do mà Chúa Giêsu đến trên đất này là gì? 요한복음 14장 6절 말씀 우리 같이 한번 Chúng ta xem ở 읽겠습니다. trong Giăng đoạn 14 câu 6. Vậy Đức Chúa Giêsu đáp rằng ta là đường đi, lẽ thật và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai được đến cùng Cha. 이 말씀 잘 아시는 말씀인가요? Đây là một câu kinh thánh chúng ta rất là quen thuộc đúng không ạ? 예수님이 내가 곧 길이요 Ta là đường đi, 진리요 là lẽ thật, 생명이니 là sự sống. 나로 말미암지 않고는 Chẳng bởi ta 아버지께로 갈 자가 없느니라. thì không ai được đến cùng Cha. 예수님을 통해서만 아버지께로 가는 다시 길이 열리는 겁니다. Chỉ có thông qua Chúa Giêsu thôi thì một con đường sẽ mở ra, mới phục hồi được mối liên hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời. 예수님께서 십자가에서 피 흘려 죽으시고 Ngài phải chết ở trên thập tự giá. 예수님이 다시 부활하심을 통해서 Thông qua sự phục sinh của Ngài, 우리의 모든 죄를 용서하시고 Ngài tha thứ mọi tội lỗi cho con người. 하나님께로 가는 길이 열리게 된다는 겁니다. Và con đường mở ra để chúng ta có thể đi đến với Đức Chúa Trời. 예수님 아니면 다른 사람으로는 하나님께로 다시 가는 길이 없어요. Vậy thì nếu không phải Chúa Giêsu thì không có một đấng nào khác để mở con đường cho chúng ta về với Đức Chúa Trời được. 이 석가모니라든지 Cho dù là ông Thích Ca Mâu Ni 공자라든지 hay là Khổng Tử 마호메트라든지 hay là Mahomet đi nữa, 세계 많은 종교적 창시자가 있지 hay là 않습니까? mọi cái tôn giáo trên thế giới này đi nữa, 근데 그런 사람들을 통해서는 하나님께로 가는 길이 열리지 않아요. không thông qua một ai mà có một con đường để về với Chúa hết.
사도행전 4장 12절에 하나님이 정확하게 말씀하셨습니다. Công vụ đoạn 4 câu 12 cũng ghi lại rất rõ ràng. 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 Chẳng có sự cứu rỗi trong đấng nào khác. 천하 사람 중에 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없습니다. Vì ở dưới trời chẳng có danh nào khác ban cho loài người để chúng ta phải nhờ đó mà được cứu. 오직 예수님 외에는 하나님께로 가는 구원을 이룰 수 있는 분이 없다고 하나님이 그렇게 분명히 Đức Chúa 말씀하셨습니다. Trời đã nói rất rõ ràng chẳng có sự cứu rỗi nào trong đất một đấng nào khác. 사랑하는 여러분, Quý vị ơi, 우리는 세상 어떤 만물보다 존귀하고 가치롭습니다. chúng ta là một tạo vật có giá trị hơn tất cả mọi loài trên thế gian. 하나님이 창조하실 때부터 그렇게 설정하신 거예요. Từ lúc Ngài tạo dựng chúng ta, Ngài đã đặt cho chúng ta một giá trị rất cao rồi. 하나님의 형상대로, 하나님 모양대로, Ngài dựng chúng ta theo hình Ngài và theo tượng Ngài. 그리고 모든 만물들을 다스리는 존귀한 Và 존재입니다. chúng ta là một tạo vật cao quý. Ngài ban cho chúng ta cái quyền là cai quản mọi việc, mọi sự. 사람은 흙으로 만들어서일 뿐만 아니라 Không chỉ là Ngài tạo chúng ta bằng đất mà thôi. 사람 속에는 하나님의 영, 생기, 성령이 들어 있습니다. Nhưng mà Ngài hà sinh khí của Ngài là Đức Thánh Linh đã được ban cho chúng ta. 사람은 흙으로 만들기 때문에 자연과 소통이 됩니다. Khi mà con người được tạo nên bằng đất, có nghĩa là con người có mối liên hệ với những tạo vật khác ở trên đất này. 그 베트남도 보니까 막 코끼리를 이렇게 사람들이 움직이고 이렇게 길들여서 훈련하는 것을 제가 본 적이 있습니다. Tôi đã từng thấy là từ hồi xưa, ví dụ như con người mình hay dùng voi để cưỡi, để di chuyển. 사람이 그 조그만한데 그 큰 코끼리를 어떻게 움직일 수 있는 걸까요? Làm sao một con người nhỏ bé như vậy mà có thể điều khiển một con voi lớn? 하나님이 그렇게 만드셨기 때문에 Bởi vì sao? 가능한 Bởi vì 겁니다. con người được ban cho một đặc quyền như vậy từ thời sáng thế rồi. 그리고 사람은 영으로 하나님과 소통하고 관계하는 존재를 Nhưng mà 지었습니다. đồng thời bởi cái sinh khí của Ngài, và chúng ta có phần linh và chúng ta tương giao được với Đức Chúa Trời. 세상과 잘 관계하는 육적인 부분을 잘 한다고 행복한 것이 아니에요. Vậy thì mình là một sự tồn tại đặc biệt, có cả thuộc thể lẫn thuộc linh. Những cái điều ở trong thế gian này không thể nào thỏa mãn được con người chúng ta. 우리 안에 있는 영은 하나님과 관계 속에 있을 때 참된 만족과 기쁨이 있어요. Chỉ khi chúng ta tương giao với Ngài về mặt thuộc linh thì chúng ta mới đạt được cái sự vui mừng. 그 일을 위해서 예수님이 오신 거예요. Và vì lý do đó nên Chúa Giêsu đã đến để phục hồi. 여러분의 빛깔과 향기에 맞는 이름을 주시고 Ngài ban cho chúng ta có một cái tên để chúng ta có một mùi hương, để chúng ta có một bản sắc đặc biệt. 세상에 가장 존귀하고 아름다운 삶을 살게 하시려고 Ngài đến để khiến cho chúng ta sống một đời sống vui vẻ nhất, hạnh phúc nhất, bình an nhất. 하나님 아들 예수님은 보좌를 버리시고 Ngài sai con của Ngài từ trời xuống, 이 땅에 오셔서 đã đến trên đất này. 고난 받으시고 Ngài chịu khổ, 죽으시고 chịu chết, 부활하시고 rồi Ngài phục sinh, 다시 성천하에 하나님 보좌 rồi 우편에 Ngài 앉아 thăng 계십니다. thiên. 그리고 성령을 보내주셨어요. Và Ngài cũng đã gửi Đức Thánh Linh đến với chúng ta. 죄로 말미암아 성령이 우리와 함께 할 수 없는 인생들을 Con người vốn không có Đức Thánh Linh. 죄를 용서하신 후에 Sau khi chúng ta được tha thứ tội lỗi rồi, 하나님의 영 성령을 우리에게 임하게 하셔서 thì thần của Ngài là Đức Thánh Linh đến để giữa lòng chúng 다시 ta. 하나님과 관계를 회복하게 하는 Và chính 사람이 đấng 되게 đấy 하신 khiến 거예요. chúng ta phục hồi được mối liên hệ giữa chúng ta với Đức Chúa Trời. 여러분의 인생이 그래서 아름답습니다. Và vì thế nên cuộc đời chúng ta mới trở nên đẹp đẽ hơn, tuyệt vời hơn. 여러분의 인생의 가치로움을 하나님 안에서 가졌다는 것을 믿으시면서 Nên tôi mong là quý vị sẽ nhớ một điều: cuộc sống của quý vị chỉ có thể đẹp đẽ hơn, bình an hơn khi quý vị ở trong mối liên hệ với Đức Chúa Trời. 네. 제가 한번 기도드리고 오늘 이 시간을 마무리를 하겠습니다. Tôi xin phép được cầu nguyện cho cái bài học ngày hôm nay. 주 예수님, Kính lạy Chúa Giêsu của chúng con, 저는 지금까지 cho đến hiện tại 많은 사람으로부터 사랑받고 chúng con cũng nhận được tình yêu từ những người xung quanh. 의미 있게 살고 싶어서 Chúng con muốn sống một đời sống có ý nghĩa. 나름대로 열심히 살았습니다. Con đã sống rất chăm chỉ và rất tích cực. 근데 여전히 Nhưng mà 인생의 의미와 가치를 찾지 못하고 chúng con vẫn chưa tìm thấy ý nghĩa và giá trị đích thực của cuộc đời. 힘들게 살아왔습니다. Con cảm thấy rất mệt mỏi và trống rỗng. 내 삶에 만족이 없고 Con không cảm thấy thỏa mãn với đời sống của chính mình. 힘들었던 이유가 Và con hiểu rằng lý do đó là 저를 창조하신 하나님을 모르고 con đã không nhận biết Đức Chúa Trời là đấng tạo hóa của mình. 하나님과 친밀한 관계를 맺지 않고 Con đã không sống trong mối liên hệ với Ngài.
제 존재 가치를 모른 채 Con đã sống theo ý mình và không biết giá trị của 제 bản thân. 마음대로 살아온 제 때문임을 알았습니다. Con đã nhận biết được rằng con đã phạm Yes. tội với Ngài. 예수님께서 이 땅에 오셔서 Nhưng mà Chúa Giêsu Ngài đã đến với chúng con. 내 죄를 대신하여 Ngài đến, 십자가에 죽으시고 Ngài đã chết trên thập tự giá vì tội lỗi của con. 살아나심으로 Ngài sống lại, 내 죄를 용서하시고 Ngài tha thứ mọi tội lỗi của chúng con. 하나님과의 관계를 회복시켜 Và Ngài đã 주셨음을 phục hồi mối liên 알았습니다. hệ giữa chúng con với Đức Chúa Trời. 예수님만이 Chỉ có Chúa Giêsu 나를 하나님과의 관계를 이어주는 길과 진리 생명임을 믿습니다. là đứng duy nhất, là con đường, là chân lý, là sự sống. 예수님 이 시간 내 마음의 문을 엽니다. Cho chúng con tiếp nhận Chúa, chúng con mở lòng ra với Ngài. 다시 내 안에 들어오셔서 Xin Ngài hãy bước vào đời sống của chúng con, 내 인생을 인도해 주옵소서. dẫn dắt đời sống của chúng con, 하나님과 친밀한 관계를 회복하고 phục hồi mối liên hệ mật thiết của chúng con với Đức Chúa Trời. 다른 모든 관계를 회복하여 Và Ngài thiết lập lại mọi mối quan hệ trong đời sống 의미 있고 가치 있는 삶을 살도록 để con sống 도와주옵소서. một đời sống có ý nghĩa và giá trị trước mặt Ngài. 예수님의 이름으로 Chúng con tạ 기도합니다. ơn Chúa và thành kính cầu nguyện. Amen. Trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 모든 영광 하나님께 올렸습니다. Và với thị thuộc về